Bà hello, xuống đây mình mê bà, ngày đi mau thì đây mình mê bà. Cái tòa ngày đi dừng đất, đất đây mình mê. Đó, còn làm dưỡng. Bà đang làm chính phơi mê mê bà. Bài nữa mẹ mà bảo khi tao mẹ mẹ bà lấy trên cho bao nhiêu mẹ tít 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 tít